UPS Santac đây. UPS Santac bên trong mạch của nó đây. Thì như mình đã thấy đây là toàn bộ mạch của hôn mạch trong con ba cavea. Điện áp bình đưa vào dây đỏ và dây đen đây. Đây là mạch bút. Đấy, cái mạch bút có cái tản nhiệt rất to đây. Con này là con 38 N30 38 A 300V. Còn cái cục bên này là module inverter. Inverter 300V DC ra 220V đây. Con này bao điều khiển. Hãng nó bán 5 triệu một bo luôn đấy. Mấy con diode này là RH8120 8A100 và 1200V. Bo này bo book converter 110V ra 12V để cấp cho bo điều khiển và quạt. Bo này bo sạc. Đấy, bo này bo lọc đầu vào lọc đầu ra. Relay chuyển mạch. Đây. Con này là bo sung chạy bằng SG3525 cấp cho bo boost converter. Con này hay lỗi lắm. Lỗi con IC. Mấy lần lỗi vì đánh chết, đánh hết, gãy hết cả dàn phét, đứt chân luôn. Đấy, mạch thực tế đấy. Sau mình tháo cái bo điều khiển nó như này. Đây phía sau có hai cái quạt 12V. Đấy, module mạch. Đây sau mình cắm này. Ở đây mình cắm hai cái module bình để cho mà nó lưu điện lâu mà. Cái module mạch ở giữa thì nó có cái quạt kìa. Hai bên là bình. 8 bình, nó chạy bằng 8 bình. 96V. Nhưng mà thực tế là nó khoảng 100V đấy, hơn 100V đấy. Ờ, mạch nó có mạch sơ đồ. Đây, sơ đồ mạch đây. Nhìn vào sơ đồ mạch này thì mình sẽ thấy đây điện áp bình cộng vào đây, cọc dương của âm. Mình dương và âm kích cấp vào DS của cái phét. Đây là hai dàn phét nhé, mỗi dàn uh, dẫn ở chu kỳ, hai chu kỳ khác nhau nhé. Đây.
thì nó có qua con biến áp xung. Đây, đây là bút này, 100V, bút lên 300V qua cái biến áp xung này ấy. Những cái con RH R8120 này là những diode mà xung 8A 1200V. Chu kỳ dương thì nó mấy con D06, D05 này dẫn. Chu kỳ âm thì ngược lại đây. Nó ra đây là 350V DC. 350V DC thì nó mới đi qua đến đây cái mạch inverter đây. Inverter. Đây rồi này. Mạch này là mạch đệm xung. Mạch này mạch đệm xung nhá. Mấy cái module nhỏ nhỏ ngoài. Mạch lái. Drive và unit này. Đây 350V đây. Đây là dương 350V này. Đây âm 350V. Máy inverter. Và điện 220 được lấy trên cuộn dây này. Đây. Lấy ra cuộn dây này đây. Lúc mình bật on thì cái nó mới chạy cái mạch xung để nó mấy con phét này nó mới chạy. Bình thường cắm điện vào sạc thì cắm điện vào sạc thì chỉ có cái mạch SPS này, mạch sạc chạy thôi. Lúc mà mình cắm điện vào thì chỉ có thằng sạc này chạy này, thằng này cũng chạy này, để nó cấp cho bo điều khiển và cấp cho bình. Quên, cấp cho quạt chạy, cắm điện vào và nó sạc luôn bình ắc quy. Mạch này bị ẩm là dễ bị lỗi lắm. Ừ. Cái mạch này nó cũng hay hỏng con tụ ở đây. Giả sử con tụ ở đây mà nó mà bị chập thì cái nguồn áp ra 5V này cấp cho bo điều khiển không ổn định thì nó cũng hoạt động loạn hết cả lên. Mạch sạc này mà lỗi thì đúng rồi, nó không sạc cho bình ắc quy. Còn mạch sung này mà lỗi thì nó nổ luôn mấy con phét đây. Và mạch inverter này á mà là sung được cấp từ cái con pic ở trên bo điều khiển này. Con bo điều khiển trên này có con pic. Đấy, video của mình đến đây là hết nha. Các bạn mà có ý tưởng gì thì có thể comment ở dưới video. Mình có đủ sơ đồ luôn, đoạn nào cần thì mình gửi cho.
Đây, 8 bình ắc quy đây này, 8 bình ắc quy đấu nối tiếp nhau này. Đấy, nó xài cái bình Panasonic, 7 ampere thì cũng được.